cả nhà. Bây giờ Titi vừa có lại cái hũ slime này rất là đã luôn. Bây giờ Titi sẽ lấy ra cho các bạn nha. Đầu tiên là chúng ta có một cái em này. Mình nghĩ là mình sẽ đặt tên cho cái em này là butter love, bởi vì cái màu mình thấy nó có hơi hồng hồng nữa đẹp. Không, butter cream calorie là kem trái dâu nha, thì nó cũng khá là hay đúng không các bạn? Đó, rất là butter. Quay lại hết cùng xem nha. Có mùi gì mình cũng không biết nữa. Nó thơm kiểu như mùi của Enchanter vậy đó nè, mình không có cái Enchanter đâu. Ok, bây giờ chúng ta qua em tiếp theo nha. Thì đây là cái em tiếp theo, em này làm từ em này có cái hộp là hộp học sinh. Mình nghĩ là vậy, mình cũng không biết. Mà em này khá là dính. Kiểu như là basic vậy đấy. Em ấy không phải là basic nha các bạn nha, kiểu như là cái basic này bớt rất là đã, rất là dễ luôn. Sẽ quay cao cho các bạn xem. Chúng ta qua cái slime tiếp theo nha các bạn. Cái slime tiếp theo các cái dạng slime mà mình thấy là
các bạn, cái máy quay của mình nó bị vậy. Do mình cầm nó mấy cái tay mình nó bị run nên nó bị run. Ok, video đến đây kết thúc rồi, bye bye nha. Các bạn nhớ like, share và subscribe, là đăng ký kênh của mình đó. Hãy nhấn vào cái chuông bên cạnh để khi mình ra video sớm nhất thì các bạn có thể xem được sớm nhất, và có thể comment để mà mình